Xin chào các bạn. Bạn từng thấy ai tự dưng lái xe chạy vòng vòng ở ngã tư đông đúc? Hay đi trộm đồ, nhưng người đàn ông lại chỉ lấy mỗi quần lót của nữ? Trong cuộc sống người Việt, vẫn còn rất nhiều những hành động đáng sợ, còn lời giải thích tưởng không ai nhìn thấy, nhưng lại được camera quay lại. Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá thêm nhé. Ui giời ơi! Chơi pickleball thua, anh chàng theo quy định bị xử phạt. Nhưng cách phạt này lạ quá các bạn à. Liệu có phải đây là lý do mà anh nào cũng muốn đổi qua chơi bộ môn này? Thông minh lắm. Đúng là con trai của ta. Cô gái xuống nhà lấy đồ phơi thì phát hiện đồ lót bị mất. Khi xem lại camera, cô gái không hiểu sao người đàn ông chỉ lấy mỗi quần lót. Giờ thì lấy gì mặc đây? Cậu bé được giao nhiệm vụ cầm nhẫn cưới lên, đưa chú rể đeo cho cô dâu. Thế nhưng thay vì đưa chú rể, cậu bé lại quay qua trao cho cô bé bên cạnh, khiến cả buổi tiệc được trọn cười. Đúng là tuổi trẻ tài lanh mà. Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại liền luôn. Tự nhiên tôi hết hồn rồi. Rõ ràng ai cũng nhìn thấy cả đống dây điện bị sa xuống giữa đường và tìm cách tránh né. Nhưng không hiểu sao cô gái đi xe máy lại cứ lao thẳng vào. Nói tới mua lần thì từ già tới trẻ ai cũng thích. Nhưng từ camera của gia đình cho thấy đứa bé đã khóc thét và chạy trốn vào nhà. Quả thật, dù đã cố tỏ ra dễ thương, nhưng con lân khiến ai cũng hết hồn bởi giao diện đáng sợ của nó. Không hiểu kiểu gì mà cô gái lại cứ chạy xe lượn vòng trên đường mà không chịu đi thẳng hay ngừng lại. Bạn nào biết nguyên nhân thì comment trong phần bình luận nhé. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Bạn thân mang quà tới tặng chú rể nhân ngày cưới. Nhưng mà món quà này nó lạ quá các bạn à. Tranh thủ 5 phút giải lao, thầy hát tặng cả lớp bài hát. Nhưng nghe xong, không học sinh nào dám chê nửa lời. Vậy là thầy hát hay dở vậy các bạn? Cả mang bao tội lỗi nên thân ta rời đây, kiếm sống không nhà không người thân. Ta mang bao tội lỗi, người ơi ta đâu còn chi, xin hãy tránh xa kim đỏ đen. Nhìn vào ai cũng nghĩ chàng trai đang có việc gì đó. Nhưng cuối cùng mọi người té ngửa khi anh chàng chờ đợi để lấy trộm đồ lót của phụ nữ.
Camera an ninh đã vô tình quay được cảnh tượng đáng sợ. Mặc dù đường ngập nước, nhưng chiếc xe cẩu vẫn chạy rất nhanh, tạo thành sóng nước, cuốn cậu bé đang đi trôi về phía xe. Nhưng may mắn điều tồi tệ đã không xảy ra. Thay vì thuê rạp cưới, gia đình này đã tận dụng trang trại nuôi heo của mình để làm khu vực bày mâm, tiếp đãi khách. Đúng là chuyện lạ mà có thật đến khó tin. Ở nhà tránh bão, búp măng non biến thành báo thủ khi nghịch lửa làm cháy cả ghế sofa. Nên nhà bạn nào có trẻ nhỏ thì nhớ trông giữ cho cẩn thận. Rồi, tới công chuyện này. Người phụ nữ đi cúng chùa, nhưng không biết cúng kiểu gì lại biến thành con lan quăng như thế. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Chỉ vài cái dụ tay và biểu cảm gương mặt lạ lùng, cô gái từ bình thường trở nên bất thường, khiến ai cũng tự hỏi điều gì đã xảy ra với cô ấy. Camera quay tại điểm mở bán chung cư tại thành phố Hồ Chí Minh. Cảnh tượng đáng sợ khi những người chen nhau, giành giật, oán nhau để được mua nhà. Người Việt này giàu quá các bạn nhỉ? Trời, ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Đây có lẽ là cái xe máy nghị lực nhất từng thấy. Dù đã không còn nguyên vẹn, nhưng nó vẫn có thể nổ máy và được lái đi một cách khó tin. Chắc các nhà khoa học cũng bó tay khi nhìn thấy cảnh này. Thay vì chạy xe như bao nhiêu phụ huynh khác, ông bố này đã cưỡi hàng con Ferrari 4 chân đến trường để đón con gái tan học, khiến ai cũng phải ngước nhìn và tự hỏi TikTok có trend mới hay sao? Bạn là số 2 thì không ai là số 1. Bạn quá đẳng cấp luôn. Úi dồi ôi, quá đẳng cấp luôn. Anh này có tóc trơn nít không vậy? Có chị. Đi vào tiệm cắt tóc, người phụ nữ còn hỏi có cắt cho con nít hay không. Nhưng cuối cùng lại ôm con chó vào. Nước đi này của người phụ nữ làm chủ tiệm tóc và cả cộng đồng mạng không đường nào hiểu nổi. Ôi chị ơi, em đâu có tóc cho chó đâu. Nó như nít vậy thôi chứ nhớ gì mấy tiệm kia hết rồi làm hết. Ôi tiệm nào hết chị chắc đi đi, em đâu có hớt tóc cho chó đâu. Hớt đại đây. Hớt đại gì em có biết cân hớt đâu. Tỉa tỉa là cho nó vậy nè. Trời ơi tỉa gì em không có biết hớt. Trời ơi, sáng sớm. Trời ơi, sáng sớm chị ơi. Không biết cô gái bận đến cỡ nào mà không có thời gian tập thể dục, đến nỗi dù đang đi trên đường cũng phải tranh thủ tập lách vòng.
Thế giới đã phải sốc toàn tập khi biết xe ô tô ở Việt Nam không chỉ có thể chở người mà còn có thể dọn vật cản trên đường. Miền Tây có loại nước uống đặc trưng, đó chính là trà đường. Nhưng nhìn chỗ bán như thế này, liệu bạn có dám uống không? Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại liền luôn. Tự nhiên tôi hết hồn rồi. Người thành công luôn có con đường riêng. Không biết chàng trai có thành công hay không, nhưng con đường mà chàng trai chọn đúng là đáng sợ thật các bạn à. Kẻ tổn thương lại muốn làm tổn thương người khác các bạn à. Cô gái sau khi bị nắp nồi cơm điện đập trúng, liền cầm tay chồng mình đưa vào để nắp nồi cơm điện đập. Nhưng nhìn mặt anh chồng, có lẽ bị đập thêm vài chục lần nữa vẫn vui. Cả nhà đang ăn cơm thì có khách đến, nhưng không hiểu vì sao người đàn ông lái xe máy lại không dừng lại mà tông thẳng vào nhà dẹp luôn mâm cơm. Đi thang máy, cậu bé nhiệt tình giúp người khác bấm tân. Nhưng khi quay lại và nhìn thấy đó là giáo viên chủ nhiệm của mình, cậu bé đã có biểu cảm mà có lẽ nhiều người cần lời giải thích. Ông chỉ cho con đấy ạ. Cô y tá này đã nâng tác dụng của ống nghe lên một tầm cao mới khi dùng nó để trao đổi với người bị khiếm thính. Ông ạ, ông ơi cho con xin cái nhiệt độ lấy ông kẹp vào nách ấy. Đấy được chưa? Nghe thấy không? Qua lại có cái lối nghe. Qua lại có cái lối kìa. Đi đám cưới, nhưng chàng trai đã khiến chủ cho thuê rạp cưới khóc không thành tiếng với màn biểu diễn âm nhạc đáng sợ của mình. Hành động của cô gái bán trái cây khiến người xem cần lời giải thích. Tại sao cô gái không cầm trái thanh long lên ngay và liền, mà bỏ thời gian ngồi đó đợi nó rớt theo đúng quy luật? Bạn nào có lời giải thích thì để lại trong phần bình luận nhé. Không biết có phải đến giờ uống sữa thay tạ hay không, mà hai vợ chồng đang ngủ ngon lành thì được đứa con dùng kèn đánh thức. Đúng là con với cái. Màn biểu diễn đội nguyên cái bộ ngựa trên đầu của cô gái khiến ai cũng phải thót tim. Và không hiểu sao cô lại có thể giữ thăng bằng một vật dụng siêu to khổng lồ như thế. Theo bạn, hành động nào của người Việt trong video là đáng sợ và cần lời giải thích nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!